Vì muốn nổi tiếng, chàng trai chấp nhận ở nhà hung để quay clip ma nữ, và khi anh ta ngủ đến nửa đêm thì màn kịch tính cũng ập đến ngay. Chào các bạn, xin chào mọi người. Hôm nay, chúng ta tiếp tục nói về series phim kinh dị Nhà Hung, Quái đàm Nhà Hung 2. Đạo diễn phần này vẫn là Nakata Hideo, kịch bản cũng được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của Matsubazate. Điều kỳ lạ của bộ phim này là những căn nhà hung được nhắc tới đều là nơi chính tác giả từng sống qua, trong đó nhiều tình tiết còn tái hiện trải nghiệm có thật của ông. Thôi, rông dài đến đây thôi, giờ vào chuyện chính luôn. Nam chính của chúng ta tên Tang Điền Bát Quảng, anh là công nhân xưởng đúc còn trẻ mà đã có thâm niên. Làm việc tận 11 năm, giám đốc thấy anh đủ tay nghề lẫn kinh nghiệm nên định cất nhắc lên làm quản lý, nhưng Bát Quảng nghe xong chẳng vui vẻ gì mà lại ngỏ ý muốn lên Tokyo làm ngôi sao truyền hình vì cái nghĩa tình bao năm. Giám đốc khuyên can Bát Quảng trước nhưng thấy không lay chuyển được, ông liền rút ra một tấm danh thiếp, trên đó ghi tên Đằng Cơ Thanh, bạn cũ của ông thời còn là thực tập sinh. Giám đốc giận hễ lên Tokyo thì cứ tìm người này nhờ giúp đỡ. Rồi máy quay chuyển cảnh, Bát Quảng xách hành lý một mình lên thẳng Tokyo. Nhưng gã này chẳng hề có sự chuẩn bị hay tính toán gì cả, nên đành cầm tấm danh thiếp đi tìm Đằng Cơ Thanh mà giám đốc giới thiệu. Còn gã Đằng Cơ Thanh này thực chất chỉ là tay môi giới ăn chênh lệch. Dưới lời dụ dỗ, dẫn dắt của hắn, hai người đặt thỏa thuận chia 28. Đằng Cơ Thanh lo tìm cơ hội biểu diễn, còn Bát Quảng kiếm được bao nhiêu phải nộp lại 80. Sau khi thỏa thuận xong, Đằng Cơ Thanh lập tức giới thiệu một show gọi là Đến ở thử. Chương trình này thực chất là phần tiếp nối của show ở phần 1, nên ngay hôm sau, Bát Quảng liền xách đồ đi tìm nhà hung. Môi giới vừa gặp đã bày ra 5 căn nhà. Bát Quảng ra dáng nhà quê lại thiếu tiền, còn chưa biết chọn căn nào. Môi giới liền giới thiệu căn nhà tự sát rẻ nhất, nhưng rẻ không phải vì nó ghê rợn, mà vì căn phòng chưa được dọn sạch. Bát Quảng thì chẳng bận tâm mấy, lúc này anh chẳng hiểu gì lại cũng không có tiền, nên chỉ cần rẻ mà lại là nhà hung là được. Cứ thế, Bát Quảng dọn vào căn nhà hung đầu tiên của mình. Vừa bước vào cửa, trong phòng trong đã xuất hiện một bóng ma nữ, nhưng khi cô ta kéo rèm quay lại, bóng ma lại biến mất kiểu kinh điển. Sau khi dọn dẹp qua loa, Bát Quảng dựng máy quay lên, bắt đầu ghi hình trực tiếp căn nhà hung. Ban đầu căn phòng chẳng có gì bất thường, cho đến đêm ngày thứ 3 sau khi dọn vào, một bàn tay ma cụt móng đã bò lên sờ bụng Bát Quảng. Đây chính là cảnh mở đầu mình nhắc lúc nãy. Bát Quảng bị cắn một miếng, đau đến mức bật dậy tỉnh giấc, và trên cổ anh lại để lại 2 hàng dấu răng đẫm máu. Sờ tay dính máu, Bát Quảng vội chạy đến cửa sổ, định lợi dụng ánh phản chiếu của kính để quan sát, không ngờ liếc mắt sang bên, anh liền thấy ngay cạnh đó bóng ma nữ đang lấy đầu đục tường, nhưng khi anh quay ngoắt lại, bóng ma lại biến mất không dấu vết. Rồi đến ngày hôm sau, qua giới thiệu của Đằng Cơ Thanh, Bát Quảng nhận một vai quần chúng ở bãi biển. Ở đây, cô gái núi ở phần trước cũng góp mặt khách mời, nhưng lần này cô vào vai một ngôi sao lớn, chính là phiên bản đời thực của cô ngoài đời. Trong lúc quay, Bát Quảng đóng cặp tình nhân với một cô gái. Hai người tuy chưa hỏi tên nhau, nhưng cũng coi như đã quen sơ qua. Máy quay chuyển cảnh, trời đã về đêm, Bát Quảng đang ngẫm lại cảm giác nắm tay cô bạn diễn hồi ban ngày. Nào ngờ lúc này Đằng Cơ Thanh xuất hiện bên cạnh, buông một câu đi làm ly nào, rồi kéo anh chạy thẳng đến quán bar. Dĩ nhiên tiền rượu là Bát Quảng phải trả, nhưng khi Bát Quảng đuổi theo tới quán thì Đằng Cơ Thanh đã biến mất tăm. Bà chủ quán thấy anh bước vào, chẳng nói chẳng rằng liền sắp xếp tiếp khách ngay. Nhưng khi cô gái tiếp rượu bước ra, hóa ra lại chính là cô bạn diễn ban ngày. Đây là lần gặp thứ 2 của hai người, nên họ mới giới thiệu tên cho nhau. Đến đây, chúng ta mới biết cô gái này tên Hoa Linh. Nghề chính của Hoa Linh là diễn viên, nhưng vì ít nhận được vai diễn, không đủ nuôi sống bản thân, nên lúc rảnh cô mới đến đây tiếp rượu. Ở đây mình giới thiệu sơ qua về nghề tiếp rượu này. Gái tiếp rượu còn được gọi là công chúa quán bar. Nghề này nổi lên ở Nhật từ thập niên 80 thế kỷ trước, chủ yếu tại các nơi giải trí, phục vụ khách nam uống rượu, trò chuyện, dịch vụ thường không liên quan tình dục. Năm 2009, Nhật Bản khảo sát 1154 nữ sinh trung học về một vấn đề nghề nghiệp. Kết quả cho thấy, công chúa quán bar xếp thứ 12 trong 40 nghề được yêu thích nhất, thậm chí còn cao hơn cả công chức và y tá. Nhiều cô gái trẻ Nhật Bản xem nghề công chúa quán bar là công việc đáng mơ ước. Truyền thông địa phương còn ví họ như nàng lọ lem phiên bản hiện đại. Sau lần gặp nhau ở quán bar, hôm sau Hoa Linh tìm đến nhà hung gặp Bát Quảng. Vì gần đây cô có buổi thử vai nên đến nhờ anh phối hợp tập lại nội dung thử vai. Giữa lúc nghỉ ngơi, Hoa Linh bất ngờ nhận một cuộc gọi. Đầu dây bên kia là giọng một cô gái rè rè, vừa mở lời đã chửi Hoa Linh là đồ đàn bà rẻ tiền, bắt cô cút đi cho khuất mắt. Hoa Linh tưởng người gọi là bạn gái đang qua lại với Bát Quảng nên chẳng nói chẳng rằng đứng dậy định bỏ đi. Bát Quảng thấy vậy vội vàng níu kéo, nhưng cũng ngay lúc đó, Hoa Linh phát hiện miếng băng dán trên cổ Bát Quảng cùng vết đỏ chưa che kín xung quanh. Lúc này Hoa Linh càng tin chắc Bát Quảng đã có bạn gái, nên cô chẳng thèm nghe anh giải thích nữa, mở cửa bỏ đi thẳng. Sau khi Hoa Linh rời khỏi, Bát Quảng bắt tay dọn dẹp chỗ,
mà môi giới nói là chưa sạch, nhưng lau dọn được một lúc, anh phát hiện trong khay chứa tatami, hai mẩu móng tay sơn đỏ bị gãy, xung quanh còn vướng vài sợi tóc dài rối. Bác Quảng dĩ nhiên không biết chủ nhân móng tay là ai, nhưng chắc các bạn xem đoạn mở đầu đều đã hiểu rõ rồi. Một thời gian sau, Bác Quảng có cơ hội thử vai trong một show mang tên Run Rẩy. Trong show có một nữ giám khảo tên là Nhật Hòa, đồng thời cô còn là nhà nghiên cứu tâm linh. Nhắc đến nghề nghiên cứu tâm linh, nổi tiếng nhất phải kể đến Hội Nghiên cứu Tâm linh Anh Quốc do nhà vật lý Bazet sáng lập năm 1882, nhằm nghiên cứu khoa học về thần giao cách cảm, thôi miên và các hiện tượng huyền bí khác, như tác giả Sherlock Holmes Conan Doyle, tác giả Alice ở xứ sở thần tên Louis Cazan, cùng anh Sở Tanh, Marte và các chung đều từng là thành viên. Bên cạnh Nhật Hòa còn đặt một con búp bê Nhật kỳ dị. Khi nhìn vào hồ sơ của Bát Quảng, cô phát hiện nửa khuôn mặt anh phủ đầy vết đen, giống như kiểu ấn đường tối sạm ta hay nói. Vậy nên Bát Quảng đã lọt vào mắt xanh của Nhật Hòa. Ngoài ra, nhân viên quay bằng điện thoại còn thấy trong khung hình một bàn tay ma bám trên vai Bát Quảng, và rõ ràng là bàn tay của bóng ma trong nhà hung. Sau buổi thử vai, Nhật Hòa gọi Bát Quảng lại, áp sát người anh ngửi một hồi, rồi buông một kết luận: cậu là người tốt thật đấy. Nói xong đưa cho Bát Quảng một tấm danh thiếp, rồi chẳng giải thích gì thêm mà bỏ đi luôn. Đến tối hôm đó, Bát Quảng nằm trên giường chuẩn bị ngủ, thì chuông cửa bỗng vang lên. Đến trước màn hình chuông cửa, anh chẳng thấy bóng người nào, hỏi mãi cũng chẳng ai lên tiếng. Thấy vậy Bát Quảng định quay vào ngủ tiếp, không ngờ chuông cửa lại reo lần nữa, và bóng ma áo trắng cũng xuất hiện theo. Rồi máy quay đột ngột chuyển cảnh, Bát Quảng đang say giấc bỗng bị một bàn tay bóp chặt cổ. Đây lại là một cảnh chuyển tiếp khác, sang bên Hoa Linh. Thật lòng mà nói, đoạn chuyển cảnh này hơi khó chịu. Đầu tiên là chuông cửa cắt sang cảnh bị ma bóp cổ, một cú chuyển cảnh cứng, rồi từ cảnh thực chuyển sang khung hình máy quay. Tiếp đó lại chuyển sang khung hình điện thoại. Cuối cùng từ điện thoại lại chuyển sang góc nhìn của Hoa Linh. Mình chỉ muốn hỏi đạo diễn định làm gì vậy? Ở giữa đoạn chuyển cảnh đó còn chèn thêm một con số lượt xem cụ thể đã lên tới 1.034.000 lượt, nên khi Hoa Linh lo lắng tìm đến Bát Quảng bảo anh dọn đi, Bát Quảng lại thấy đây là cơ hội nổi tiếng của mình, nên anh chẳng muốn dọn đi chút nào. Và ngay vào lúc mấu chốt đó, Hoa Linh đột nhiên cũng bị nhập. Hoa Linh lao tới ôm chầm lấy Bát Quảng nồng nhiệt, nhưng có vẻ ngọn lửa ấy quá mãnh liệt khiến Bát Quảng hơi không chịu nổi, nên anh liền đẩy Hoa Linh ngã xuống đất. Nhờ cú đẩy đó, Hoa Linh tỉnh táo lại ngay lập tức, nhưng lúc này bộ lọc âm giới vẫn chưa tan, nên tiếp theo mình phải nhắc trước cho các bạn một cảnh mạnh nhé. Nhìn thấy Hoa Linh hoảng sợ bỏ chạy, Bát Quảng tưởng cô đang sợ hãi thứ gì trên người mình, nên đến trước gương soi kỹ lại bản thân. Nhưng càng nhìn thì đoạn kinh dị này lại tới nữa rồi. Hồi tỉnh lại, Bát Quảng phát hiện một ngăn bí mật sau tấm gương, anh định thò tay vào lấy, nhưng bị một cơn đau dữ dội cản lại. Rồi màn hình chuyển cảnh, Bát Quảng mời Nhật Hòa đến, đồng thời bộ lọc âm giới cũng biến mất. Nhật Hòa lấy túi vải trong ngăn bí mật ra xem, thì bên trong chính là con mắt còn thiếu của bóng ma nữ. Nhật Hòa giải thích rằng con mắt này mang lời nguyền, nó sẽ gây hại cho người sống trong căn nhà, đồng thời còn thu hút những thứ không sạch sẽ. Còn về việc con mắt từ đâu ra thì Nhật Hòa cũng không rõ. Xem xong con mắt, Nhật Hòa khuyên Bát Quảng dọn đi ngay, và còn cảnh báo rằng nếu anh quá tốt bụng sẽ bị bóng ma nữ chiếm xác. Sau khi Nhật Hòa rời đi, Bát Quảng nghe theo lời khuyên, ngay hôm đó liền dọn khỏi căn nhà hung đầu tiên. Tối hôm đó, không trốn nương thân, Bát Quảng chọn ngủ ở quán nét. Nhưng ngay khi đang chuẩn bị húp mì gói, anh bất ngờ nhận được cuộc gọi từ một đài truyền hình. Bên kia cho biết đã xem video của Bát Quảng và muốn mời anh tham gia một chương trình truyền hình. Bát Quảng nghe xong dứt khoát nhận lời ngay và chia sẻ tin vui này với Hoa Linh. Còn nơi anh sẽ đến quay chương trình là một khách sạn nổi tiếng có ma ám. Hoa Linh nghe xong định khuyên Bát Quảng đừng đi, nhưng nghĩ lại chuyện lần trước, lời đến miệng cô lại nuốt vào trong. Rồi cũng nhanh chóng đến ngày quay chương trình. Bát Quảng theo đoàn làm phim đến khách sạn nằm sâu trong núi. Đây cũng là căn nhà hung thứ hai anh trải qua. Tuy khách sạn này có tin đồn ma ám,
nhưng thực tế vẫn hoạt động bình thường. Sau khi được sắp xếp phòng ở, Bát Quảng ngồi trong phòng xem lại lịch trình chương trình, vừa xem được một đoạn thì trên lầu bỗng vang lên tiếng gõ cộc cộc không ngớt, bị tiếng gõ làm phiền, Bát Quảng rất khó chịu nên lên tầng 2 định tìm người hỏi cho ra lẽ, nhưng chưa kịp gõ cửa thì tiếng gõ cộc cộc đã dừng hẳn. Thấy vậy, Bát Quảng quay về phòng mình, nhưng cũng ngay lúc đó Bát Quảng cảm thấy cô bé này chính là bóng ma nên vội xuống tầng 1 báo cho đạo diễn. Nhưng đạo diễn nghe xong chỉ hỏi lại cô bé đó có chân không. Bát Quảng đáp là có, đạo diễn liền bảo đó chỉ là khách trọ thôi. Sau đó mọi người đều bận rộn dựng cảnh cho buổi livestream tối đó nên chẳng ai để ý đến cánh cửa kéo đang hiện lên một bóng ma mờ mờ. Đến tối, chương trình livestream chính thức bắt đầu. Ban đầu mọi thứ đều bình thường, nhưng đến lượt Bát Quảng thuyết minh về khách sạn, anh đột nhiên trở nên vô hồn, mặt không biểu cảm, rồi cất giọng trầm thấp kể lại câu chuyện con ma bé gái trong khách sạn. Đại khái là một bé gái đến đây để chữa bệnh nhưng chữa mãi vẫn không khỏi, nên người mẹ đã dùng gối bịt mũi khiến bé chết ngạt. Kể xong câu chuyện, Bát Quảng liền trở lại bình thường, nhưng anh lại chẳng nhớ mình vừa nói gì. Và ngay sau đó, dù là tại khách sạn hay tại phòng thu ở tận Tokyo, cả hai nơi cùng lúc vang lên tiếng thì thầm của con ma bé gái. Nhưng dù vậy, cho đến khi chương trình kết thúc hôm đó, cũng chẳng ai để tâm quá nhiều đến những chuyện kỳ lạ vừa xảy ra. Sau khi quay xong, đoàn làm phim cùng nhau lên xe rời đi, còn Bát Quảng lại chọn ở lại khách sạn qua đêm. Vì video từng đạt hơn 1 triệu view đã khiến anh nếm được vị ngọt của sự nổi tiếng, nên anh muốn thử xem liệu có thể quay được video linh dị ngay tại khách sạn ma ám này hay không. Nhưng điều Bát Quảng không hề hay biết là khi anh đi vệ sinh đã có một bóng ma nữ lớn đứng nhìn anh, khi anh tắm lại có một bóng ma nữ nhỏ chăm chú theo dõi. Còn nỗi kinh hoàng thật sự đến vào nửa đêm khi Bát Quảng bị tiếng gõ cộc cộc trên lầu đánh thức. Anh lên tầng 2 để kiểm tra, khi lần theo tiếng động mở một cánh cửa phòng, cuối cùng anh cũng biết được tiếng gõ cộc cộc suốt cả ngày ấy đến từ đâu. Tỉnh dậy, Bát Quảng cảm thấy chuyện đêm qua không phải mơ, nhưng khi theo chủ khách sạn đến căn phòng trên tầng 2 đó thì cửa phòng đã bị ván gỗ đóng chặt cứng. Dù vậy, trước khi rời đi, Bát Quảng vẫn để lại một phần thức ăn và sữa, rõ ràng là anh đang cúng cho thiên hà tử. Trở về Tokyo, Bát Quảng gặp Hoa Linh trước và Hoa Linh đã đậu vai thử diễn hôm trước. Sắp phải theo đoàn phim một thời gian để trong lúc không gặp nhau vẫn có thể cảm nhận được sự hiện diện của nhau. Theo đề nghị của Hoa Linh, hai người chia sẻ vị trí điện thoại cho nhau. Phải nói thật là hai người còn chưa xác định quan hệ mà đã làm việc chia sẻ vị trí như vậy thì cũng hơi thân mật quá rồi đấy. Sau khi gặp Hoa Linh, Bát Quảng lại tiếp tục đi tìm nhà hung để ở. Còn căn nhà hung thứ ba này, anh chọn một căn nhà ở ghép, cùng ở với anh là 3 chàng trai trẻ. Tối hôm đó, để xác thực xem trong nhà có ma hay không, đồng thời cũng để quay tư liệu video, Bát Quảng cùng bạn ở ghép là Hải Tường và Tiểu Bằng bày trò cầu cơ kiểu phương Tây. Câu hỏi đầu tiên Bát Quảng đặt ra là giới tính của con ma trong phòng. Hỏi xong, Đồng Xu ba người đặt tay lên di chuyển đến vị trí nữ. Tiếp theo Bát Quảng hỏi về tuổi tác của đối phương, nhưng lần này Đồng Xu lại di chuyển qua lại giữa các con số. Sau vài lần di chuyển tới lui, nó dừng lại ở con số 9. Ngay khoảnh khắc dừng lại, cả ba người sợ đến mức rụt tay lại ngay. Nhưng chuyện kỳ dị lại tiếp tục xảy ra ngay sau đó. Sau trò cầu cơ đó, Hải Tường bắt đầu mất trí, hành động kỳ lạ. Hôm sau Bát Quảng mang video đi tìm Nhật Hòa. Nhật Hòa xem xong cho biết Hải Tường đã bị một linh hồn cứng đầu nhập vào. Bát Quảng muốn hỏi linh hồn đó trông ra sao, nhưng Nhật Hòa nói khuôn mặt nó nhầy nhợt máu thịt, nhìn không rõ được. Tối hôm đó, Bát Quảng đứng bên ngoài nhà ở ghép, đang xem vị trí của Hoa Linh thì ngẩng đầu lên bất ngờ thấy Hải Tường đứng trên nóc nhà. Hải Tường ngã không nặng lắm nên không chết. Sau đó Bát Quảng dò hỏi mới biết nguyên nhân căn nhà này bị coi là nhà hung là vì một bà lão đã nhảy lầu tự sát và ngã úp mặt xuống đất. Sau chuyện của Hải Tường, Bát Quảng tìm đến Đằng Cơ Thanh, nói rằng mình không muốn quay đến ở thử nữa vì anh cho rằng chính việc mình dọn vào nhà ở ghép đã khiến Hải Tường bị ma ám mà nhảy lầu.
Nghe xong tâm sự của Bát Quảng, Đằng Cơ Thanh buông một câu đầy ẩn ý. 幽霊も優しいやつに惹かれるんだよ。だから俺はお前を選んだんだ。 Sau đó Hoa Linh quay phim xong trở về và mời Bát Quảng ăn một bữa thịnh soạn. Từ ngày dọn khỏi nhà ở ghét, Bát Quảng ngày nào cũng ngủ ở quán nét, ăn uống thì 3 bữa nhịn hết chín. Lúc này anh cuối cùng cũng hiểu được showbiz khắc nghiệt đến mức nào. Nghe anh trút hết nỗi lòng ấy, Hoa Linh không an ủi mà thẳng thắn buông một câu: dọn về ở chung với em đi. Rồi máy quay chuyển cảnh, Bát Quảng dọn đến nhà Hoa Linh, sống nhờ vào bạn gái, nhưng vì điều kiện có hạn, tối anh chỉ được ngủ ghế sofa. Sáng hôm sau, Bát Quảng đang rửa bát thì phía sau bất ngờ xuất hiện một bóng ma. Cảm nhận được điều gì đó, anh quay đầu lại nhìn, kết quả lại là màn biến mất kinh điển quen thuộc. Ngay sau đó, tiêu đề căn nhà hung thứ 4 xuất hiện. Điều này có nghĩa nhà của Hoa Linh cũng có vấn đề và cả hai người đều chưa hề hay biết. Rồi đến tối, bên ngoài sấm chớp đầy trời, mưa như chút nước. Bát Quảng đang say giấc, bỗng bị tiếng khóc của Hoa Linh đánh thức. Anh đến trước cửa phòng lên tiếng hỏi, nhưng Hoa Linh lại chẳng đáp lời. Bát Quảng sợ Hoa Linh xảy ra chuyện gì nên trực tiếp mở cửa phòng ngủ vào kiểm tra. Sau một hồi tìm kiếm, anh phát hiện Hoa Linh đang trốn trong tủ quần áo. Nhưng lúc này Hoa Linh có vẻ hơi khác lạ. Trước sự quan tâm của Bát Quảng, cô lại thẳng tay đẩy anh ra. Đến sáng hôm sau, Hoa Linh lại trở về bình thường và không nhắc một lời nào về chuyện tối qua. Tối đến, Bát Quảng về nhà thì thấy Hoa Linh không có ở đó, nên anh mở ứng dụng chia sẻ vị trí ra xem. Kết quả phát hiện Hoa Linh xuất hiện ở một nơi cách anh tận 4 tiếng rưỡi đường đi. Bát Quảng thấy rất khó hiểu về việc này, nên sáng hôm sau anh liền hỏi thẳng. Nhưng Hoa Linh lại nói cả tối qua mình vẫn ở nhà và còn tỏ vẻ mặt vô cùng chân thành. Đến khi trời lại về đêm, Bát Quảng lấy điện thoại kiểm tra lại vị trí của Hoa Linh thì phát hiện Hoa Linh lại xuất hiện đúng chỗ tối hôm qua. Lúc này sự tò mò của Bát Quảng đã lên đến đỉnh điểm, nên anh cũng chẳng còn màng đến chuyện xâm phạm hay không, trực tiếp xông vào phòng ngủ của Hoa Linh, lục lọi đồ đạc để tìm hiểu quá khứ của cô. Không tìm ra manh mối gì từ đồ vật, Bát Quảng quay sang kiểm tra điện thoại của cô, nhưng cũng chẳng có bất kỳ thông tin nào. Và cũng ngay lúc đó, Hoa Linh bất ngờ xuất hiện sau lưng anh. Thấy Bát Quảng đang dò xét đời tư của mình, Hoa Linh buông một câu đồ biến thái nhìn trộm, rồi quay người chạy thẳng ra ngoài. Rồi đến nửa đêm, Bát Quảng vẫn đang say giấc như thường lệ, bỗng gặp phải hiện tượng bóng đè, và trong lúc hoảng sợ, anh nhìn thấy một đoạn hình ảnh kỳ lạ. Vừa thoát khỏi trạng thái bóng đè, Bát Quảng liền nhận được điện thoại từ họ hàng dưới quê, báo rằng mẹ anh đang bị bệnh, bảo anh mau về nhà. Hôm sau Bát Quảng tìm Nhật Hòa để chào tạm biệt, rồi anh lại gọi điện cho Đằng Cơ Thanh, nhưng không ngờ câu trả lời nhận được lại là số điện thoại quý khách vừa gọi không tồn tại. Bát Quảng thấy rất khó hiểu về chuyện này nên vội vàng chạy đến công ty của Đằng Cơ Thanh. Anh vừa định mở cửa thì phát hiện trên đó khóa một ổ khóa to đùng. Vừa lúc đó có một đôi nam nữ đi ngang qua, Bát Quảng vội hỏi thăm họ, nào ngờ đối phương đáp rằng chỗ này bỏ trống đã nhiều năm rồi. Sau đó Bát Quảng lại gọi cho giám đốc xưởng đúc, nhưng ông lại nói mình chẳng biết Đằng Cơ Thanh là ai. Nghe đến đây, Bát Quảng vội lấy ra tấm danh thiếp giám đốc từng đưa, thì không ngờ Đằng Cơ Thanh trên nó lúc này lại biến thành một người hoàn toàn khác, mang theo bụng đầy nghi hoặc. Bát Quảng quay lại nhà Hoa Linh lần nữa, nghe anh kể lại toàn bộ câu chuyện. Hoa Linh mới kể cho anh nghe về thân thế của mình. Bố của Hoa Linh là một diễn viên vô danh, thường xuyên rong ruổi theo đoàn phim. Còn về lý do mẹ cô không ở nhà là vì bà từng làm gái tiếp rượu, đã bỏ đi theo một vị khách hào phóng nhất của mình. Sau đó Hoa Linh sống nương tựa vào bố, nhưng ngày sum họp chưa được bao lâu thì mẹ cô lại dẫn theo người chồng mới đến tranh giành quyền nuôi Hoa Linh. Hai bên thương lượng không thành, người dượng liền định dùng vũ lực bắt Hoa Linh đi, thậm chí còn ra tay đánh cô. Bố Hoa Linh thấy con gái bị đánh, liền lao vào ẩu đả với người dượng. Chỉ một cú móc trái của ông đã đánh văng người dượng từ tầng 2 xuống tầng 1. Và người dượng ấy đã chết ngay sau đó. Bố Hoa Linh vì thế mà phải ngồi tù. Sau khi tốt nghiệp cấp 3, Hoa Linh rời trại trẻ mồ côi để đi làm, nhưng ở nơi làm việc không hiểu vì sao lại lan truyền tin đồn bố cô là kẻ giết người. Cũng đúng lúc đó, bố Hoa Linh mãn hạn tù, ông muốn tìm lại con gái để nối lại tình cha con, nhưng vì dư luận xung quanh, Hoa Linh mãi không đủ can đảm nhận lại bố mình. Cuối cùng Hoa Linh nói bố cô tên là Đằng Cơ Thanh, còn tên thật của ông là Đằng Cơ Lý Phàm. Nghe xong câu chuyện của Hoa Linh, Bát Quảng không những không chê trách mà còn an ủi, động viên cô, và cả hai cũng nhân đó chính thức xác nhận mối quan hệ. Sau giây phút ấm áp đó, Bát Quảng định đưa Hoa Linh cùng về quê, nhưng Hoa Linh vừa bước chân ra khỏi cửa thì cánh cửa bỗng dầm một tiếng tự động đóng sập lại, và ngay sau đó Hoa Linh lại bị nhập lần nữa, rồi lao thẳng ra khỏi nhà. Thấy vậy, Bát Quảng phá cửa rồi lao theo ra ngoài. May mà hai người có chia sẻ vị trí với nhau, nên Bát Quảng lần theo định vị mà đuổi theo. Tại một con hẻm chật hẹp tối tăm, anh tìm được một căn phòng trọ. Trong căn phòng trọ đó, Bát Quảng tìm thấy Hoa Linh, còn trước mặt anh nằm đó lại chính là Đằng Cơ Thanh đã chết không rõ bao lâu. Đến đây, Bát Quảng cuối cùng cũng hiểu ra mọi chuyện. 俺はお前を選んだんだ。
Nói đến đây thì bộ phim cơ bản đã kết thúc, câu chuyện tuy có chút kịch tính và bất ngờ, nhưng cũng không khó hiểu. Rõ ràng là sau khi chết, đằng Cơ Lý Phàm vẫn không yên tâm về con gái, nên đã dùng một chút thủ đoạn để bắt quảng kẻ mang mác người tốt gặp được Hoa Linh, để rồi hai người quen nhau, yêu nhau và cuối cùng dẫn dắt họ tìm ra cái chết của chính mình, để con gái và con rể có thể lo hậu sự cho ông. Cốt truyện của phần 2 tuy có phần rời rạc hơn, không chặt chẽ bằng phần 1, nhưng những cảm xúc mà nó muốn truyền tải lại tinh tế hơn phần 1 rất nhiều. Vậy là video hôm nay xin dừng lại ở đây. Mọi người đừng quên đưa bàn tay phát tài, nhấn theo dõi nha, nhấn tim, đề xuất và lưu video giúp mình nữa. Cuối cùng cảm ơn mọi người đã xem. Hẹn gặp lại ở kỳ sau. Bye bye nha.